Hello, Vân và Dũng xin chào. Siem Reap, Campuchia nổi tiếng với một quần thể đền cổ huyền bí của Angkor. Trong chuyến đi này, bọn mình không chỉ đến các ngôi đền nổi tiếng như Angkor Wat vĩ đại, như Beyond Temple với những gương mặt đá khổng lồ, hay Trap Rong nơi những rễ cây cổ thụ ôm trọn các tàn tích, mà còn có những trải nghiệm buổi ngắm bình minh ở Angkor Wat, thưởng thức ẩm thực địa phương, buổi tối sôi động ở Pub Street. Chuyến đi còn cho thấy cuộc sống rất thật của người dân địa phương ở làng nổi Kampong Pluk, chỉ cách Siem Reap 30 cây số. Đây là lần thứ 3 bọn mình đến Siem Reap, nhưng lần này không đi tour. Bọn mình chọn đi tự túc để tự do trải nghiệm theo ý muốn. Vì vậy, bọn mình tự lên lịch trình bay đến Siem Reap từ thành phố Hồ Chí Minh, chọn khách sạn gần khu Pub Street để đi bộ được và nhờ xe khách sạn đến đó ở sân bay cho an toàn. Với 3 ngày ở Siem Reap, bọn mình dành 1 ngày trọn vẹn để tham quan quần thể Angkor, 1 ngày đi chụp hình ở Angkor Wat và lang thang mua sắm. Ngày còn lại đến thăm làng nổi Kampong Pluk ở biển Hồ. Vì tự túc chủ động chọn giờ tham quan các đền như Angkor Wat hay Beyond, bọn mình cũng đặc biệt đón bình minh và hoàng hôn tại Angkor. Bọn mình cũng có rất nhiều thời gian để khám phá các khu phố sôi động như Pub Street vào chiều tối, với nhiều quán ăn, quán bar và cửa hàng lưu niệm. Trước khi đến Campuchia, bọn mình cũng nghe bạn bè cảnh báo về sự không an toàn trên đường phố Campuchia. Nhưng Siem Reap mà mình đến, đường phố rất thanh bình, ngay cả về đêm. Tất nhiên, đến một đất nước khác, bọn mình cũng nên cẩn thận tìm hiểu các rủi ro có thể gặp phải. Nhưng ở khu đền và các trung tâm Siem Reap thì bọn mình cảm thấy thật an toàn. Một trải nghiệm thú vị khác khi đi du lịch tự túc là có thể lựa chọn thuê trang phục truyền thống Khmer để chụp hình tại Angkor Wat thật là vui. Buổi tối, bọn mình đã thưởng thức chương trình múa truyền thống Apsara Dance, nơi những điệu múa uyển chuyển kể lại những câu chuyện thần thoại Khmer. Nhờ sự chủ động về thời gian, chuyến đi tự túc tại Siem Reap đã mang lại trải nghiệm trọn vẹn, thoải mái và đầy màu sắc của thành phố Siem Reap. Bọn mình gồm 4 người đã book một tour địa phương để thăm quần thể Angkor trong 1 ngày. Tour đi từ sáng sớm đến tối, gồm đưa đón với giá chỉ hơn 100 đô. Quần thể Angkor là một di sản văn hóa thế giới nổi tiếng của Campuchia, thu hút khách bởi những ngôi đền cổ kính và kiến trúc Khmer độc đáo. Nổi bật nhất là Angkor Wat, ngôi đền lớn nhất thế giới được xây dựng vào thế kỷ 12 với những tháp đá cao vút và những bức tường phù điêu tinh xảo kể lại những câu chuyện về thần thoại Hindu. Đây cũng là nơi lý tưởng để ngắm bình minh tuyệt đẹp tại Siem Reap. Tiếp đến là Beyond Temple, nổi tiếng với hàng trăm gương mặt đá khổng lồ mỉm cười bí ẩn trên các đỉnh tháp, tạo nên không gian vừa huyền bí vừa ấn tượng. Trap Rong gây ấn tượng mạnh với những rễ cây cổ thụ khổng lồ ôm trọn các bức tượng đường đá cổ, tạo nên vẻ đẹp kỳ lạ, hoang sơ và rất đặc biệt. Trong khi đó, Banteay Kadai mang vẻ yên bình với những hành lang đá dài, không gian cổ kính và ít đông đúc. Pub Street là trung tâm vui chơi, ẩm thực và giải trí sôi động nhất của Siem Reap. Ban đêm, con phố rực rỡ với ánh đèn neon, nhạc sống vang khắp nơi, tạo không khí vui nhộn và náo nhiệt, thu hút cả du khách lẫn người địa phương. Pub Street đông đúc là vì nơi đây tập trung nhiều quán bar, nhà hàng, cà phê và cửa hàng lưu niệm trong tuyến phố ngắn rất tiện để đi bộ khám phá. Trong chợ đêm có hải sản nướng và xiên que đường phố, có cả xiên que côn trùng nhưng nhìn cũng không đáng sợ lắm. Ẩm thực ở đây rất đa dạng với các món amok cá, lúc lắc và bánh bèo Khmer, mang hương vị đặc trưng của Campuchia với gia vị nhẹ, nước cốt dừa và rau thơm tươi. Bọn mình cũng vào đại một quán dọc phố, ăn nhiều món mà chỉ nhớ đến món amok là món cà ri nấu cá với nước dừa, mà hình như có cả móng bò hóc là đặc sản của xứ sở Chùa Tháp. Cũng có những quán địa phương trong phố Tây có giá rất rẻ và ngon. Angkor Wat là quần thể đền thờ lớn nhất thế giới, cách phố Tây khoảng 7 cây số, được xây dựng vào khoảng 900 năm trước. Ban đầu Angkor Wat là một đền thờ thần Vishnu trong Ấn Độ giáo, sau này trở thành đền thờ Phật giáo. Về kiến trúc, Angkor Wat được thiết kế dựa trên quan điểm vũ trụ của Ấn Độ giáo. Trung tâm của quần thể là 5 ngọn tháp tượng trưng cho núi thiên Meru, nơi ở của các vị thần theo thần thoại Ấn Độ. Các tháp được sắp xếp theo hình hoa sen và bao quanh bởi nhiều lớp tường cùng hào nước. Bọn mình rời khách sạn vào khoảng 4 giờ rưỡi sáng, đến mua vé tham quan trong khu đền Angkor. Mặc dù trời còn tối, nhưng không khí nơi bán vé thật nhộn nhịp, làm cho bọn mình tỉnh táo hẳn. Đến nơi xem mặt trời mọc thì trời còn tối thui, mà có vẻ ai nấy đều đã sẵn sàng cho giây phút bình minh lên.
Mọi người đã yên lặng ngồi chờ sẵn trước mặt hồ nước phản chiếu. Rồi ánh mặt trời bắt đầu ló lên phía sau đền, nổi lên đường viền đặc trưng của Angkor Wat. Với khoảnh khắc đó làm cho bọn mình cũng tĩnh lặng vài giây rồi mới chụp hình với cảm xúc không thể tả được. Angkor Wat chủ yếu được xây dựng bằng đá sa thạch và đá ong. Mặc dù đá sa thạch không cứng nhưng dễ chạm khắc nên rất phù hợp để tạo các phù điêu chi tiết. Nơi đây có rất đông người đến tham quan, nhưng cũng có những không gian rất yên tĩnh, cổ kính vì ngôi đền quá rộng lớn. Bọn mình rất ấn tượng với độ lớn của ngôi đền, không chỉ một đền đài chính mà còn có những đền đài trong khuôn viên mênh mông. Tồn tại gần 900 năm, một số bức tường đã bị bào mòn theo thời gian, nhiều chỗ có rêu phong và rễ cây len vào các khe đá. Do thời tiết khắc nghiệt, độ ẩm cao và sự thay đổi của môi trường đã ảnh hưởng không nhỏ đến công trình. Ngoài ra, trong quá khứ cũng đã từng xảy ra tình trạng trộm cắp cổ vật và chiến tranh đã làm một số phần của ngôi đền bị hư hại. Các cô bạn của mình quyết định thuê trang phục truyền thống Khmer để có bộ ảnh ở Angkor Wat, và bọn mình đã mất một buổi sáng cho việc này. Ở Siem Reap có rất nhiều cửa hàng cho thuê trang phục truyền thống, nhưng bọn mình đã theo chân bạn trẻ lái tuk tuk đã đến một shop cho thuê quần áo rất chuyên nghiệp. Họ giúp luôn cho việc make up và làm tóc. Giá cả thì từ 20 đô cho đến 50 đô cho trang phục nữ, tùy theo mức độ chi tiết của trang phục. Hai cô đều chọn trang phục trên 50 đô với váy sampot, khăn tròn đính đầy vàng và thêm trang sức kiểu Apsara. Kết quả là trang phục tương đối nặng, nhưng vì đẹp nên ai cũng phải cố gắng. Ban đầu các cô cũng có cảm giác ngại ngùng và lúng túng, nhưng khi bước giữa khung cảnh có niên đại 900 năm tuổi, cảm giác thật sự rất đặc biệt, nên các cô cũng đã cố gắng tạo dáng, đi đứng dịu dàng và múa theo kiểu Apsara. Vừa đi vừa múa vậy đi. Mặc dù có lúc mệt quá đã vô tình ăn trong đền để có sức đeo vàng đầy người thật là nặng. Nói đến múa Apsara thì bọn mình đã xem biểu diễn Apsara trong khi ăn buffet. Buffet có các món đặc trưng như amok cá, lúc lắc, bánh nôm pak chok cùng một số món quốc tế khác là và món tráng miệng, nhưng các điệu múa vẫn là hấp dẫn nhất. Múa Apsara mang tính biểu tượng với những động tác tay uyển chuyển, trang phục lộng lẫy và vương miện truyền thống, kể những câu chuyện thần thoại về lịch sử Khmer. Bọn mình rất thích buổi biểu diễn này, thích cả không khí trời đêm trên đường ngồi xe túc túc về khách sạn, làm chuyến đi đến Siem Reap càng thêm đáng nhớ. Đi sâu vào bên trong Angkor Wat rất là ấn tượng với những hành lang dài được chạm khắc tinh xảo. Trên các bức tường đá và vô số những phù điêu mô tả những câu chuyện thần thoại trong các sử thi nổi tiếng như Ramayana và Mahabharata. Những hình ảnh phụ nữ Apsara mềm mại, uyển chuyển như đang chuyển động trên bề mặt nền đá. Ngày nay, Angkor Wat được UNESCO công nhận là di sản thế giới và trở thành biểu tượng văn hóa quan trọng của Campuchia, đồng thời là một trong những kỳ quan kiến trúc nổi bật nhất. Bayon là một trong những ngôi đền đặc sắc đối với mình. Lần này mình đến Bayon là lần thứ 3. Ấn tượng đối với Bayon là những gương mặt đá khổng lồ với nụ cười hiền hòa bí ẩn. Bayon nằm trong thành Angkor Thom. Bọn mình đi ngang qua cửa nam để vào thành và đến Bayon. Lần này đến đây thì Bayon đang được trùng tu nên rất tiếc không được lên tầng trên của đền để có nhiều góc nhìn đẹp. Nên bọn mình chỉ đi vòng qua các hành lang vào sân và tháp đá. Trên các bức tường là những phù điêu dài mô tả sinh động cuộc sống của người Khmer cổ, cảnh chợ búa, chiến trận, lễ hội và sinh hoạt thường ngày, như kể lại câu chuyện về đế chế Khmer thời hưng thịnh. Do lần đến đây, cách hơn 10 năm đã để lại ấn tượng rất mạnh về Bayon, nên trong chuyến trở lại này mình cảm thấy như ngôi đền có phần cũ kỹ hơn. Có lẽ một phần vì khung cảnh xung quanh đền chưa được chăm sóc thật kỹ. Thậm chí còn về vài chú heo đi lại nhởn nhơ khiến tổng thể không gian có phần kém trang nghiêm so với ký ức trước đây. Dù vậy, nét cổ kính đặc trưng của Bayon vẫn rất ấn tượng, với những tháp đá và các gương mặt khổng lồ lặng lẽ nhìn ra bốn phía giữa lòng Angkor Thom. Gần Bayon là đền Banteay Kadai, một ngôi đền nhỏ với 5 tháp chính còn gọi là Gopura trong khuôn viên. Banteay Kadai tạo cảm giác yên tĩnh với những hành lang dài, cổng đá cổ và nhiều khu vực phủ đầy rêu phong. Ngôi đền được xây dưới thời vua Jayavarman Đệ Thất, mang phong cách kiến trúc Phật giáo tương tự như Bayon, nhưng quy mô nhỏ hơn, không nổi tiếng như Bayon và ít du khách đến tham quan, giúp cho Banteay Kadai mang đến trải nghiệm nhẹ nhàng và tĩnh lặng hơn. Ta Prohm là một ngôi đền nổi tiếng và độc đáo nhất trong quần thể Angkor.
Điểm đặc trưng và nổi bật của Tapron là sự hòa quyện giữa kiến trúc cổ và thiên nhiên hoang dã. Sau khi đế chế Khmer suy tàn, ngôi đền bị bỏ quên trong rừng suốt nhiều thế kỷ. Những cây cổ thụ khổng lồ như cây tùng và cây đa đã mọc lên ngay trên các bức tường và mái đền. Bộ rễ lớn lan rộng ôm trọn các khối đá sa thạch tạo nên hình ảnh vừa kỳ vĩ vừa huyền bí. Chính vẻ đẹp gần như nguyên sơ này đã làm cho Tapron trở thành nơi mà bọn mình rất thích trong quần thể Angkor. Một sự kiện nổi bật khiến cho Tapron càng nổi tiếng trên thế giới là việc ngôi đền được chọn làm bối cảnh quay bộ phim bí mật Ngôi Mộ Cổ vào năm 2001. Sau bộ phim, hình ảnh những rễ cây khổng lồ bao phủ trên đỉnh cổ đã thu hút nhiều du khách, trong đó có bọn mình là fan hâm mộ của hình ảnh các rễ cây này. Ngày nay, Tapron được bảo tồn theo hướng giữ lại sự kết hợp độc đáo giữa thiên nhiên và di tích để giữ lại nét đẹp hoang sơ của thiên nhiên và tàn tích lịch sử. Rời xa đền đài và phố Tây đầy màu sắc, bọn mình đến Kom Tom Club bằng xe hơi, sau đó thuê tàu chạy thẳng ra biển hồ. Kom Tom Club là một trong những làng nổi độc đáo và nổi tiếng nhất ở Siem Reap. Làng này mang đặc trưng được xây dựng hoàn toàn trên mặt nước, với những ngôi nhà cổ cao nằm ở trên cọc. Vào mùa mưa, hầu như toàn bộ đường đi của làng chìm trong nước. Khi đó người dân đi lại chủ yếu bằng xuồng. Vào mùa khô thì phần nước rút xuống, người dân lại di chuyển trên những con đường đất hoặc cầu gỗ tạm bợ. Lúc bọn mình đến thì nước chỉ mới rút một phần, đường lộ vẫn còn chìm trong nước. Đây cũng là nơi sinh sống của hàng nghìn người dân địa phương. Người dân Kom Tom Club gắn bó với thuyền và nước, với cuộc sống mưu sinh đơn sơ mộc mạc. Cộng đồng có một ngôi chùa và thuyền lớn dành cho sinh hoạt cộng đồng. Trong khu vực khô ráo và bọn mình dừng chân lại, có một thư viện, một lớp học nho nhỏ. Nhìn đám trẻ các con ngoan ngoãn với đôi mắt ngây thơ trong lớp học đơn giản thiếu ánh sáng, và những đứa trẻ hồn nhiên với những trò chơi dọc trên đường. Mắt bọn mình cũng thấy cay cay. Có lẽ điều thu hút du khách là khung cảnh thiên nhiên hòa quyện với văn hóa sống trên nước. Những ngôi nhà gỗ phản chiếu trên mặt hồ, khung cảnh yên bình, ánh sáng vàng nhạt chiếu trên những mái nhà và thuyền nhỏ tạo nên bức tranh độc đáo cho các nhiếp ảnh gia. Nhưng trên vẻ mặt của người lớn là sự vất vả mưu sinh. Mình chợt nghĩ liệu sự hào nhoáng hiện đại có thể đem lại hạnh phúc thật sự cho người ta hay không? Tại chuyến đi này đã mang lại cho bọn mình cảm giác vừa choáng ngợp vừa lắng động, nơi mà những công trình cổ kính đã kể lại câu chuyện hàng thế kỷ, còn nhịp sống giản dị của con người lại khiến lòng mình dịu lại. Campuchia không chỉ để đến, để ngắm nhìn, mà còn là nơi để cảm nhận, để chậm lại và để mang theo một chút bình yên rất riêng khi rời đi.